Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Chuyện lệnh hôm nay, và đây chính là video thứ hai trong series phân tích kỹ thuật của mình. Thì ở trong video đầu tiên chúng ta đã nói về phân tích xu hướng và làm cách nào để chúng ta phân tích xu hướng hiệu quả, sử dụng những cái data về lịch sử giá chạy nó hiệu quả nhất, và đó cũng là cái mình đang áp dụng hàng ngày. Và ở trong video thứ hai này mình sẽ nói về indicator và những cái tác hại của indicator trong trading. Đầu tiên, indicator là gì ạ? Indicator là những cái chỉ báo, những cái công cụ để giúp chúng ta có cái định hướng, cũng như hoặc là giúp chúng ta có một cái nhìn nhận một cái xu hướng theo một cái chiều hướng nhất định. Tuy vậy thì đối với mình, indicator lại là một cái rào cản rất là lớn. Tại vì thứ nhất là indicator luôn chạy sau đường giá. Khi giá chạy xong rồi, indicator mới xuất hiện. Vậy thì chúng ta có nên dùng indicator hay không? Câu trả lời của mình là không. Nhưng nếu như không dùng indicator thì chúng ta làm thế nào để có phân tích thị trường một cách hiệu quả nhất? Thì ở trong tập trước mình đã nói là về xu hướng và cách xác định xu hướng. Vậy thì trong tập này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng và hiểu rõ những cái khối chặn OB hoặc là FVG hoặc là vùng thanh khoản. Đầu tiên chúng ta đi về khối OB. Khối OB là gì ạ? Khối OB là một khối đặt hàng mà nơi đó tập trung các cái lệnh được dự trữ ở đây. Ví dụ đây, làm sao để khiến giá đi lên là khi xuất hiện cây nến OB thanh khoản thì sau đó giá mới có thể đi lên được. Đó là điều kiện tiên quyết của thị trường. Khi mà các bạn thấy một dòng lệnh hoặc một trạng thái lệnh có xu hướng mở rộng thì chắc chắn xung quanh nó sẽ có OB. Vậy thì OB đóng vai trò như thế nào? OB đóng vai trò như một điểm hỗ trợ để đẩy giá lên hoặc xuống. Nó đóng vai trò là một điểm tập trung nhiều lệnh của cả hai phe buy và sell. Và smart money, những cái dòng tiền thông minh, nó sẽ xuất hiện ở đây rất là nhiều. Nên chúng ta cần tập trung phân tích những cây nến OB này, và nơi mà giá quay trở lại vùng OB này là nơi mà chúng ta cần phân tích. Cái thứ hai đó là FVG. Bản chất của FVG là gì ạ? Bản chất của FVG đóng vai trò như một liquidity, một vùng thanh khoản. Vậy thì ở trên một cái chart bất kỳ nào đó, ở một khung thời gian bất kỳ, điều chúng ta cần xác định chính là OB, FVG và những điểm cao và thấp, đáy và đỉnh là nơi chúng ta cần tập trung. Vậy thì tại sao chúng ta lại phải cần tập trung vào những khu vực này? Tại vì giá luôn có xu hướng muốn kiểm tra lại. Thứ nhất là vùng thanh khoản gần nhất là FVG hoặc là OB. Cái thứ hai là giá luôn muốn kiểm tra lại vùng đáy hoặc đỉnh, đó chính là vùng thanh khoản. Vậy thì ở trên chart chúng ta chỉ cần duy nhất tập trung vào một điều là thanh khoản. Vậy thì thanh khoản xảy ra ở vùng nào thì tôi cũng đã nói, đó là vùng OB và FVG và các vùng đỉnh đáy gần nhất. Đó là cách xác định mà vùng giá kiểm tra lại. Vậy thì câu hỏi tiếp theo đặt ra là khi giá đến vùng này chúng ta làm thế nào? Đúng không ạ? Vậy thì câu trả lời của tôi đó, khi giá đến vùng này chúng ta cần giá được kiểm tra lại, xem giá có một cái cấu trúc trong một cái chart nhỏ hơn để có một cái cấu trúc tăng
trở lại hay không, hay là giá phá vỡ qua và tạo một cái cấu trúc điều chỉnh. Vậy thì ở bất kỳ chart nào chúng ta cũng cần tìm những cái OB, những cái FVG, những cái vùng đỉnh, vùng đáy gần nhất và chưa được quay trở lại thì chúng ta tìm kiếm nó. Và việc thứ hai chúng ta là chờ đợi sự hình thành của một mô hình đảo chiều hoặc một mô hình tiếp diễn ở khung thời gian nhỏ hơn tại những cái vùng này để chúng ta xử lý, để chúng ta biết được cái xu hướng tiếp theo của thị trường. Và chỉ cần như vậy thôi là chúng ta đã xử lý xong một cái vùng giá hoặc là một cái biểu đồ mà chúng ta muốn giao dịch ở tại cái thời gian nhất định nào đó. Như ở đây tôi sẽ ví dụ ở phân tích chart ngày. Tôi sẽ ví dụ phân tích chart ngày để chúng ta có cái nhìn tổng quát hơn. Thứ nhất là ở chart ngày chúng ta đang ở một xu hướng tăng. Vậy thì xu hướng tăng nó đến đâu? Xu hướng tăng bắt đầu ở điểm 2958.8 và hiện tại nó đang ở đỉnh cao của nó, cái đỉnh gần nhất là 3.500 theo số tròn. Vậy thì từ vùng dưới này lên đến vùng trên này chúng ta có một xu hướng tăng. Vậy thì cái điểm kiểm tra lại của nó sẽ là cái vùng FVG. Ở đây như các bạn nhìn thấy vùng FVG của hai cây nến này, và có thể là vùng kiểm tra của nó, cái điểm thứ hai đó là ở trong cái nến OB đẩy của chart D này. Vậy thì nó hiện tại đang ở vùng đáy của chart D. Vậy thì tôi sẽ xác định cái dâu này nó sẽ có thể kiểm tra lại ở mức 50% và mức đáy dâu, và tôi sẽ ghi lại, lưu lại những cái ghi chú trong cái nến OB này. Đó là cách xác định cái giá có thể quay về. Nếu như giá vượt qua cái vùng OB này thì nó tiến đến vùng FVG này, và ở đây nó lại bị chặn lại bởi một cái khối OB đẩy khác. Vậy chúng ta cũng ghi lại ở trên biểu đồ và chúng ta theo dõi đường giá xem giá có phản ứng ở những cái vùng như này hay không. Đó, đơn giản như vậy. Ở trên chart D chúng ta xử lý như vậy. Vậy thì chúng ta cần làm gì? Chúng ta đơn giản hóa cái chart đi và chúng ta chỉ sử dụng những công cụ như là OB, FVG và vùng đỉnh đáy gần nhất hoặc những vùng đỉnh đáy mà xa hơn, thì chúng ta đã xác định được một cái cấu trúc đường giá theo cái mô phỏng của chúng ta tại những cái vùng chúng ta neo trước, chúng ta đã lưu ý trước đó. Đó là cái cách mà chúng ta có thể dự đoán được cái vùng giá sẽ được phản ứng. Vậy thì ở đây giá sẽ phản ứng như nào? Thì chúng ta cần một cái cấu trúc đường giá và cái trạng thái của đường giá trong từng chart. Ví dụ như ở trong chart ngày, hiện tại là đang một xu hướng tăng. Nhưng ở trong chart H4 chúng ta thấy chúng ta đang ở trong một trạng thái của giá là có xu hướng điều chỉnh. Hoặc như ở đây, như ở vùng này, trạng thái của giá là điều chỉnh và hợp nhất ngay tại những cái vùng này, ngay tại vùng này luôn. Hoặc tôi sẽ lấy một cái ví dụ thêm để chúng ta. Đây. Như trường hợp này, giá đang tiến hành hợp nhất. Sau đó giá bật qua khỏi vùng hợp nhất, sideways đó. Sau giá đổi chiều thì đây chính là một cái xu hướng giá đảo ngược. Đó. Hoặc ở đây cũng như vậy. Ở đây xuất hiện một cái xu hướng giá đảo ngược sau khi giá phá vỡ cái đỉnh gần nhất đây. Giá đảo ngược, chiều giảm luôn. Đó là cách chúng ta mà xây dựng cái cấu trúc giá dựa vào cái trạng thái của giá và vùng OB, FVG hay đỉnh đáy thanh khoản. Khi mà chúng ta xác định qua các khung D,
khung H4 và khung H1 chúng ta có một cái bức tranh tổng quan về thị trường, và chỉ khi nào ba khung này nó hợp nhất với nhau thì chúng ta mới xác định được. Ví dụ ba khung này nó hợp nhất ở trong một cái cấu trúc điều chỉnh thì là nó vẫn đang điều chỉnh, hoặc nó hợp nhất ở trong một cấu trúc tăng giá, ví dụ cấu trúc D đang là cấu trúc tăng giá, thì chúng ta luôn muốn H4 và H1 sẽ ở một trạng thái tăng giá, và khi nó ở trạng thái tăng giá chúng ta sẽ đánh, còn khi nó ở trạng thái điều chỉnh chúng ta sẽ đứng ngoài. Vậy là tôi đã xử lý xong cái cấu trúc giá cũng như cách sử dụng của OB, FVG và vùng thanh khoản đỉnh đáy. Việc chúng ta cần làm là chúng ta xác định trên khung ngày, khung H4 và khung H1 những cái vùng quan trọng để chúng ta có thể xem xét giá liệu rằng có phản ứng tại những cái vùng này hay không, và nó phản ứng như thế nào thì chúng ta mới có được những kế hoạch tiếp theo cho cái đường giá. Và đó là cái cách mà chúng ta xác định. Cái điều thứ hai tôi muốn nói đến đó là về tư duy giao dịch trong cái thị trường Forex này. Ở trong thị trường giao dịch Forex hoặc bất kỳ một cái thị trường tài chính nào khác thì cái tư duy giao dịch rất là quan trọng. Vậy thì tư duy giao dịch xây dựng trên điều gì? Đầu tiên, chúng ta phải có một cái xu hướng rõ ràng và sự thiên vị về xu hướng. Chúng ta phải có bức tranh tổng quan là liệu rằng giá có tăng trở lại hay không tại những cái vùng này không, đúng không ạ? Liệu tăng trở lại hay không, hay giá tiếp tục rơi xuống, hoặc giá đi sideways tích lũy. Đó chính là cái bối cảnh của thị trường mà chúng ta cần quan tâm, và cái sự thiên vị của chúng ta theo phương hướng nào. Hoặc chúng ta xác định rằng ở trong cái chart mà theo chúng ta phân tích giá có thể rơi thì chúng ta tiến hành một cái vị thế bán, hoặc giá có thể lên thì chúng ta tiến hành một cái vị thế buy, và chúng ta đưa ra những cái quan điểm cũng như những cái điều kiện để nó có thể lên hoặc nó có thể xuống. Vậy sự thiên vị của chúng ta, ví dụ nếu như tôi thiên vị về thiên hướng sell thì chúng ta sẽ cần những cái điều kiện như thế nào? Đầu tiên, chúng ta bảo xét cái mức phản ứng ở đây. Nếu như giá phản ứng ở đây không bật quay trở lại một cách nhanh chóng thì tôi xác định là ở đây có thể sideways tạo thành một cái cấu trúc mới, sau đó chúng ta mới có thể xác định lên hay xuống. Xong tiếp theo đó thì tôi cần một cái mô hình hiệu quả. Ví dụ nếu là nó tiến hành rơi xuống tiếp thì cái điều kiện để nó rơi tiếp là gì, hoặc điều kiện để nó lên tiếp là gì. Và chúng ta xây dựng những cái tín hiệu như vậy dựa trên cấu trúc giá, cũng như xác định những cái vùng thanh khoản như FVG, OB hoặc đỉnh đáy, thì chúng ta đã có được một cái sự thiên vị về sell hoặc buy. Chúng ta thiên vị theo thiên hướng buy hay thiên hướng sell thì chúng ta chỉ cần kết hợp cái điều cuối cùng là một cái cấu trúc giá trong một cái chart nhỏ hơn, ví dụ chart M15. Chúng ta xây dựng một cấu trúc giá nó đi lên hoặc xây dựng một cái cấu trúc giá nó đi xuống thì chúng ta đã có thể hoàn thành được cái điểm vào lệnh của mình. Nhưng điều lưu ý quan trọng nhất đó là trước khi có một cái entry, hoặc khi mà chúng ta thiết lập một cái entry thì cái xu hướng nó là quan trọng nhất, và nó chiếm 80% tỷ lệ chiến thắng của bạn khi vào lệnh. Khi bạn xác định xu hướng thì cái tỷ lệ chiến thắng của bạn chiếm 80%, đó là xu hướng. Khi bạn xác định được rõ xu hướng thì tỷ lệ chiến thắng sẽ rất là cao. Còn nếu khi bạn không xác định xu hướng, bạn sẽ rất bị chông chênh khi mà không biết buy, không biết sell. Khi bạn vào những cái khung nhỏ hơn, bạn thấy giá lên thì bạn buy, bạn thấy giá xuống bạn sell, nó rất ảnh hưởng đến việc
là quản trị cái rủi ro. Đó là những cái điều mà tôi muốn chia sẻ trong cái video này, và rất hy vọng là nó sẽ giúp ích cho các bạn. Và tôi sẽ chỉ tập trung vào cái xu hướng trong cái giai đoạn mà những cái series về phân tích kỹ thuật của tôi được thiết lập, và sau khi chúng ta cùng nắm rõ những cái xu hướng rồi thì tôi sẽ chuyển đến những cái setup hoặc những cái setup entry một cách cụ thể hơn để chúng ta cùng theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những cái video tiếp theo.